Đại lộ Thăng Long hướng về Hòa Lạc đang có những chuyển biến rất là tích cực, nên là các bác nào đang nhanh tay thì hãy nhanh tay hơn nữa để tìm hiểu cũng như là xem những quỹ đất đẹp ở đây nhá. Em đang có một deal quá là đẹp cho các bác luôn, tặng ngay cho các bác một căn nhà 2 tỷ như thế này. Đấy, mà giá đất thì không đổi. Những cái lô bên cạnh đây thì khoảng 100 m thì các bác muốn mua những cái lô nhỏ thì em có đây. Đấy, hồ sinh thái thì xung quanh luôn. Đấy, dân cư xung quanh thì homestay rất là nhiều luôn. Các bác nào đang quan tâm những cái tuyến đường này hay những cái lô đất này ở gần đại lộ Thăng Long, bám đại lộ Thăng Long đang có những cái bước là mở rộng. Đấy, thì hãy liên hệ ngay cho em Khiêm thì để xem những cái quỹ đất đẹp như thế này nhá. Đấy, tặng ngay ba bác một căn nhà đẹp như thế này luôn, mà giá đất thì không đổi các bác nhá.